Mới dậy à? Không dậy à? Không dậy chẳng. Không. À. Nhà như cũ không? Rồi, như cũ là mình. Nhưng mà như cũ rồi. Được không? Nào con, chúng ta tiếp tục nào. Shut up. Con thử sử dụng cái này lại đây. Thầy nhớ nhìn nhanh á. Thầy ơi. Con không nhớ. Ủi xong tự động xóa luôn. Khỏi phải làm. Bài này con không biết. Con chỉ biết cái này thôi. Nào con khoanh cho thầy những cái từ vựng từ vựng này Bài và này bắt đầu con bằng không chữ biết. thế nào. Con chỉ khoanh được hai cái này. Nhưng mà tí nó nói lại Ok, xóa ngay bây chuẩn giờ rồi, em à. chuẩn rồi. Ok, thầy nhìn Nó thấy rồi, xóa tiếp luôn nào. thầy ơi. Nó xóa luôn Tiếp. thầy ạ. Nó tự xóa luôn. Ok. Cái này Ok, nó thế còn cũng chỉ có thời gian. Tự xóa lên cho đỡ thầy ạ. Cái này, bút này. Qua thì để con nghĩ nào. rồi, ok. Vậy là bài tập Chỉ hết có rồi chút con. nha. Thầy sẽ tải bài tập về động vật hôm nay cho con làm luôn nhá. Vâng. Làm luôn đi thầy. Ok, thế là về nhà buổi thứ bảy con sẽ không phải làm bài tập nữa. Đâu? Bởi vì thầy Thì cho con làm bài thầy tập này luôn rồi. Con hiểu chưa? thì coi là cái bài tập mình thứ bảy mình làm đi. Đâu rồi? Đâu rồi thầy? Thầy Chờ thầy ơi. chút. Thầy đang tải, thầy đang tải. Ồ. Thế sao thầy có sẵn? Thầy Thầy. làm sẵn rồi. Thầy làm sẵn rồi, bây giờ thầy chỉ việc Ồ. gọi là lấy lưu về thôi. Ồ. Cái này nó không nhớ. Cái máy tính của thầy nó không nhớ được rõ à? Ừ. Chắc phải thế thôi. iPad của con ấy nó nói à, là chỉ cần không cần thẳng ứng dụng là nó vẫn giữ được dữ liệu ờ, luôn mà. Nhưng Ừ. mà có lúc nó cũng tải, nhưng mà đây chỉ là một số video thôi thầy. Nhưng mà nếu mà hình ảnh của thầy thì gửi một phát xong luôn, chẳng cần phải làm gì cả. Nên là thầy Đang tải con ơi. thầy tự dưng có cái bảng trắng để làm gì nhỉ? Hả? ờ, cái bảng trắng để làm gì thầy nhỉ? Con có một cái công dụng mới là bảng trắng. Ừ. Con cũng Chờ thầy không biết chút cái này nha. làm gì. Cái kệ đây, cái bảng trắng đấy chắc không cần dùng đến đâu con. Đúng rồi. Con thấy nó có cái gì đấy nó cứ đang hiện lên trước mặt con. Có này chắc thầy đang gửi á. Không hề Có xem có. bảng trắng. Rồi để có xem. Dữ liệu của con thì tất cả mẫu của con là con thấy thì đây là tất cả mà thầy đang dạy. Thầy dạy khá nhiều ấy, thầy cũng dạy cả tiếng Anh cả âm nhạc luôn á. Đâu đâu, không Thầy phải đâu. của mà Không, thầy sao chỉ con dùng lại cái thấy tiếng Anh thôi. ghi chú của học này, tư duy ý tưởng thiết kế nghiên cứu Chắc nhầm để á. con xem. Ờ, đâu chắc cái này là máy con tự có. Con Đây có rồi. thể ghi lung tung. LS. Nào con. Match nó vào Rồi. nối là thế này nào. LS. Ok. Có cái bút công cụ rất hay luôn. Hen. Hen. Xong cái này để con xóa nó lại bởi vì những bút nó không được. Nên con sẽ sử dụng cái khác cho nó gọn gàng hơn nữa. Rooster, horse, rooster, donkey, goat, um,
trong khi rồi trường chỉ cần là đúng một cái hen rồi trong khi là booster booster kết nối các bạn ơi. Được rồi thầy ơi. Nhìn thấy rồi nha. Check. Thấy rồi nha, không còn Ok, đúng hết rồi con. Con xóa thầy nào. Bây giờ con look and thôi thì circle có thầy nào. con còn mấy cái bút này thì con cũng có thể thử để có thể như là con sẽ không xóa, hoặc là con nếu mà có việc bận gì đấy mà nó nhanh mà thầy con sách nhanh thì is hen này. Thầy quan sát con trước đi, trước khi nó biến mất. Thầy quan Ok. sát liên tục trước khi nó biến mất luôn. Thầy con báo thầy rồi, quan sát liên tục không thì nó bay luôn. Bay màu, bay màu, bay màu. Wow, horse, horse. Đây nó bay màu rồi, một phát bay màu luôn. Thôi thì con không chẳng làm nữa. Rồi không bay màu đâu con. Chẳng nhé. Đây thì con có cách như này cho nó gọn gàng ha. Gọn gàng như thế này, thế này. Thế này. Rooster, rooster, rooster đây. Trong khi rồi. Ok, rồi good, con xóa cho thầy nào. Và con sẽ thử Answer the question nào. Bây giờ con hãy và ô nó con. sẽ tự động xóa được. Con cũng chẳng hiểu Ok. vì sao nữa. Giờ con viết câu trả lời cho thầy nào. Is a horse thì con sẽ trả lời thì con sẽ viết ra như thế nào? Con viết ra cho thầy đi. Con không thích viết lắm nhưng thầy con bởi vì con khó viết lắm, hay là thầy con bảo như là Con no viết đi. it isn't. Con viết Con đi câu không trả lời. viết lắm, con lười viết lắm. Có viết này, Viết cái đi này con. của con đấy Giờ khó con viết phải lắm. viết rồi. Rồi xong cái gì Vita. Con viết ra cho Mà thầy bút xem nào. của con to lắm thầy ạ. Bút của con to lắm. Cũng được. Con viết cho thầy. Cho bé. Ôi trời ơi. Có chứ. Con viết đi. Cố gắng viết cho thầy xem nào. Thầy sẽ thấy xem con nhớ được không. Cho con nhé. Có cái gì từ Bài tập về cơ bản là cũng nhanh. thì con cũng không nhớ nó isn't như nào. Thôi thì bút con còn to lắm. Còn to.
Thử Thôi xem em nào. bài này có Con viết đi, con làm cố gắng gì viết, được. viết chưa? Con viết, con vẽ vẽ Không vẽ là viết không được. được đâu. Cố gắng lên con. Duy Anh ơi, con ơi. Ây, Được đang rồi. bận. Thế bây giờ con trả lời cái này là gì nào? No, it isn't. Con còn chưa biết gì nữa. Như cái này con đã làm được đâu. No, it isn't. No, it isn't. Okay, is a rooster. Yeah, it isn't. Yeah, it is. Okay, is a rooster. Yes, it is. Is a hen. Is a hen. Chờ con chút. Okay. No, it isn't. Good. Tiếp theo nào. Is a donkey. Is a donkey. Gì đó. Is a donkey. Hello. Chờ con chút. Come Chờ con on. chút. Yeah, it is. Con ghi rồi mà thấy. Is a goose. Yeah, it. No, it isn't. So No, what it animal isn't. is it? It is. Hey, so what animal is it? Chờ con chút. Here. What animal is it? Is a Sheep. good. Great. So let me see. Okay, so what animal is it? Here. It is. Um. Horse. It is. No, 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 not. Answer again, please. It is. Frog. Good. Okay. Thấy 10 giờ rồi hay sao á? Rồi, ok. Vậy là con đã hoàn thành xong hết bài tập hôm nay rồi. Con thấy nhanh không? Hôm nay bài thấy bài dễ không? Nhanh. Dễ nhờ? Mình học 42 phút rồi mà thầy bảo nhanh. Ui rồi 42 phút. Thế hôm nay con muốn nghỉ sớm không? Con thì cũng hỏi thầy sớm một câu này.
thầy có gia đình chưa? Thầy chưa, thầy còn đang đi làm. Ý con là thầy có gia đình chưa? Thầy chưa. Ừ, có chứ. Thế thì thế ai Chưa, thầy sinh chưa ra lập gia thầy? đình nhưng mà thầy có gia đình. Thầy chưa lập nhưng mà đấy vẫn gọi là gia đình. Gia đình đấy là có thể nó thì Có bố mẹ cũng chưa thôi. lập thì con biết. Thì gia đình nào bắt buộc cũng phải có gia đình thôi chứ. Thế thì Ừ. không có gia đình thì sao thầy có được? Ừ, yeah, ok. Ra đây. Chị đây ngồi. Mấy lần con đi rất vui, mấy lần con bị hồi về tử cũng bị nhiều may mắn quá rồi, có lẽ con Ừ. bị phải ấy rồi con giờ anh thầy của con sống rồi con là cứ thử một mật khẩu rồi con thấy nó mở được luôn. Ôi giời ơi, bố đặt con mật khẩu của gì mà con cũng biết. Mật khẩu bố con chỉ biết mật khẩu một cái điện thoại mà bố con cho con, nhưng mà sau khi mà con biết rồi thì con lại biết cả hai điện thoại luôn. Ừ. Nghĩa là một điện thoại thì mình lại tự nghĩ ra, con cũng thấy nó hơi lạ. Rồi cái này con đang nghĩ đủ Ok. Này thế hôm nay buổi hôm nay con học nhanh phết đấy. khá nhanh, nhưng mà tình nhiên Khá là good nha, hôm nay khá phong độ tốt. Cố gắng phát huy con nhé. cái này hơi con có cái này. Hôm nay khá là tốt nha con. Hôm nay con làm khá tốt. Cố gắng con nha. Con có cái này Nhớ là bài tập gì? về nhà. Hôm nay con làm xong bài tập về nhà, thầy sẽ nhắn tin cho bố con này là hôm nay con không phải làm bài tập về nhà nữa. Ừ, con thì đang rất bận, hôm nay con đang bận rồi chớ thể nhớ gửi cho bố con. Ok, thầy đã nhắn tin cho bố con rồi. Nhưng mà hôm nay thì con cũng rất khá nhiều bài tập lớp sau về, nhưng hôm nay là Ừ. con lại rất bận nên là con không học được. Rồi con làm bài tập về nhà đi nhá. Vâng, Bye bye. chắc vâng con chào thầy. Bye. Con chán lắm. Chị con đi đâu? Ừ. Thì phòng thầy như nào? Phòng con thì con chỉ mất 1 tỷ nhưng mà nó không rộng tí nào. Con quá chịu. Rồi nghỉ Thầy cho con biết nhá. gì không? Bye Con là con bye. đi khách sạn của bố ấy. Thế thì gọi là đi bạn bố con thuê hẳn cả một cái khách sạn mất mấy chục tỷ cơ ấy. Con đùa được. Ừ. Ôi dồi ôi. Cái này nó rất là thầy tưởng gì ạ? Rất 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 đắt, có cả thằng này con nhìn được ở dưới sân. Chưa ở dưới sân cơ. Ôi thằng này có gì ấy, thường Ừ. thường thì nó hay phải chơi. Nó xịt thế, nhưng mà bố con cũng chẳng hiểu sao bố con lại mua căn này đúng mất 1 tỷ thôi. Con nghĩ nó Ok. phải mất 1 triệu. Thôi nghỉ nha. Bye bye. Bye thầy.